Y Thái Lan họp báo về cái chết của 6 người Việt ở Bangkok. Chiều ngày 17 tháng 7, nhóm Pháp Y tại Bệnh viện Chulalong đã tổ chức họp báo, thông tin về vụ 6 người Việt chết đang gây rúng động ở Bangkok, Thái Lan. Đây là bệnh viện đã tiếp nhận 6 thi thể ngày 16 tháng 7 để khám nghiệm tử thi. Đại diện bệnh viện Chulalong cho biết nhiều xét nghiệm đang được tiến hành. Các xét nghiệm và kiểm tra ban đầu cho thấy đã tìm thấy dấu vết của chất hóa học có tác dụng nhanh, được cho là cyanua. Môi các nạn nhân có màu tím, một dấu hiệu cho thấy việc bị thiếu oxy trước khi chết. Trước đó, hãng tin Reuters dẫn lời cảnh sát Thái Lan trong họp báo sáng ngày 17 tháng 7 cho biết ngộ độc cyanua có thể là nguyên nhân tử vong của 6 nạn nhân. Dấu vết của cyanua được tìm thấy trong tách và bình đựng nước được một trong 6 người nói trên mang theo, bên trong bình là chất lỏng màu đen được cho là cà phê. Theo cảnh sát, đây có thể là lý do khiến nạn nhân không phát hiện được bột cyanua màu trắng. Thông tin của cảnh sát cho thấy cả 6 thi thể đều được tìm thấy tại cùng một phòng. Nhóm Pháp Y cho biết quy trình khám nghiệm tử thi bao gồm việc thu thập bằng chứng hình ảnh và mẫu vật. Các mẫu vật này bao gồm máu, nước tiểu, và có thể cả dịch thủy tinh thể. Theo đó họ nhận thấy về sơ bộ không tìm thấy dấu hiệu thương tích hay bất cứ điều gì bất thường. Ở cả 6 nạn nhân, đặc điểm nổi bật nhất trên các thi thể là dấu hiệu thiếu oxy. Da mặt và các bộ phận khác có màu tím đậm, và máu tụ lại ở 4 vị trí đặc biệt, bao gồm cả đầu ngón tay có màu tím đậm. Điều này cho thấy có thể có sự thiếu oxy liên quan đến cái chết. Một điểm quan trọng khác là màu sắc của máu tụ lại là màu đỏ tươi, khác với các trường hợp thông thường. Điều này khiến nhóm khám nghiệm tử thi đưa ra giả thuyết ban đầu rằng cái chết có thể liên quan đến một số chất độc, thường gặp nhất là cyanua. Các mẫu đã được thu thập để xét nghiệm độc chất. Tuy nhiên vẫn cần phải điều tra thêm, bao gồm cả khám nghiệm hiện trường và khám nghiệm tử thi chi tiết. Dựa trên các xét nghiệm ban đầu, nhóm Pháp Y đi đến kết luận ban đầu về nguyên nhân tử vong có thể là do ngộ độc cyanua, dẫn đến thiếu oxy ở cấp độ tế bào của các cơ quan quan trọng như hệ thần kinh và tim. Hiện tại họ đã lấy máu để xét nghiệm sàng lọc cyanua trong phòng thí nghiệm và kết quả ban đầu là cả 6 trường hợp đều dương tính với cyanua. Tuy nhiên, cần phải chờ kết quả xét nghiệm máu để xác nhận lại, và việc này có thể mất khoảng 1-2 ngày. Theo nội dung trao đổi với thân nhân của những người thiệt mạng, đã có tranh chấp về nợ nần giữa họ. Tướng Noppasin Ponasat, Phó Cảnh sát trưởng Bangkok, cho biết đang điều tra kỹ nguyên nhân một số người trong các nạn nhân đã nhiều lần xuất nhập cảnh Thái Lan. Trưa ngày 17 tháng 7, trả lời câu hỏi của phóng viên liên quan đến vụ việc, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng cho biết Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan đang tiếp tục phối hợp chặt chẽ với cơ quan chức năng sở tại. Theo thông tin mới nhất từ Đại sứ quán, nhà chức trách Thái Lan cho biết trong số 6 người tử vong có 4 người là công dân Việt Nam, đồng thời, Bộ Ngoại giao đang khẩn trương phối hợp với Bộ Công an xác minh nhân thân của các nạn nhân trên. Chúng tôi xin gửi lời chia buồn sâu sắc đến gia đình các nạn nhân và mong gia đình các nạn nhân sớm vượt qua mất mát to lớn này. Bà Hằng bày tỏ.